Một công thức vô cùng đơn giản, nhanh gọn lẹ, Hana muốn chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn tuần này. Đó là cách làm bánh bò bông, bánh phát tài của người Hoa. Trước tiên, để chuẩn bị phần nước lá dứa thì mình sẽ lấy 230ml nước ấm xay với 50g lá dứa. Cô bác, anh chị và các bạn mình dắt lấy 220g nước lá dứa là đủ. Đường thì Hana sử dụng 100g đường cát loại hạt nhuyễn. Sau đó cho 220g nước lá dứa vào, khuấy cho tới khi đường tan hoàn toàn. Hôm nay Hana sử dụng 200g bột trộn sẵn. Bột này tiếng Anh là self raising, còn tiếng Việt thì Hana thấy người ta gọi là bột bánh tự nở. Và 15g tinh bột bắp. Tinh bột bắp giúp cho bánh được mềm dai và ngon hơn. Rây đều hỗn hợp bột, sau đó trộn cho phần bột và nước lá dứa thật là hòa quyện với nhau. Thêm vào 150g nước cốt dừa. Mình tiếp tục khuấy cho hỗn hợp thật là hòa quyện. Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn đã đến với kênh của Hana nha. Hôm nay Hana chia sẻ một công thức vô cùng đơn giản và nhanh gọn lẹ, nên phần mở đầu Hana không kịp trao. Để cho bánh có màu xanh đẹp hơn thì thông thường Hana thấy mình sử dụng tinh chất lá dứa, nhưng mà phải thêm một giọt màu vàng. Làm như vậy phần bột bánh vẫn sử dụng màu thực phẩm, nên Hana thay thế bằng một giọt màu xanh bơ. Mình làm như vậy sẽ dễ dàng pha màu hơn. Sau khi trộn bột xong, mình sẽ lọc qua rây và để khoảng 15 phút cho bột nở. Trong 15 phút đó thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ chuẩn bị một xửng nước sôi. Hôm nay Hana sử dụng khuôn bánh lăng để hấp bánh bò này. Vì Hana thấy khuôn bánh này có độ cao, bánh sẽ nở đẹp hơn là mình làm khuôn thấp. Để chống dính cho khuôn thì Hana sử dụng một miếng giấy nến hình vuông có cạnh là 12cm. Gấp đôi phần giấy này theo chiều dọc và chiều ngang, sau đó đặt phần tâm lên giữa khuôn và gấp nếp theo 4 cạnh lúc nãy mình đã chia. Cuối cùng mình sẽ dùng một cái khuôn khác ụp lên. Vậy là mình đã xong phần giấy nến chống dính cho khuôn, vừa nhanh vừa gọn. Sau 15 phút, trước khi đổ bột vào khuôn, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ khuấy đều bột lên. Công thức này mình làm được 6 cái bánh bò bông với khuôn bánh lăng, có thể tích khoảng 100ml. Để bánh được nở cao và có tay đẹp thì cô bác, anh chị và các bạn mình chỉ cần nhớ nước phải thật nhiều và lửa phải thật lớn. Khi nước sôi bùng lên, lúc này mình mới cho bánh lên hấp ở lửa lớn khoảng 18 phút. Vậy là chỉ cần bỏ ra ít phút để chuẩn bị thì cô bác, anh chị và các bạn đã có một món bánh bò bông, bánh phát tài, vừa nhanh vừa gọn vừa lẹ. Thành phẩm thì không quá ngọt, vừa ăn. Bánh nở tay rất là cao và đẹp. Đặc biệt bánh có độ mềm dai vừa phải và để nguội vẫn không bị cứng. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn thích món bánh này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn cuối tuần vui vẻ bên người thân và gia đình của mình. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ 3 tuần sau.